các bạn đến với thành phố Đồng Hới, thủ phủ của tỉnh Quảng Bình, thành phố của một thời bom đạn nhưng hôm nay đã trở thành một thành phố du lịch. Và đây là bãi biển Nhật Lệ rất là đẹp và thơ mộng, với những tòa nhà lâu đài san sát nhau. Nhưng hôm nay tôi muốn giới thiệu với các bạn một nơi hoàn toàn khác với những di tích lịch sử, đó là Quảng Bình Quan và nhà thờ Tam Tòa. Đây là Quảng Bình Quan thuộc hệ thống lũy thầy của thời xa xưa, và hôm nay người ta trùng tu lại. Cái Quảng Bình Quan này là xây dựng vào thời Chúa Nguyễn do Đào Duy Từ thiết kế để trần cái con đường của Chúa Trình từ miền Bắc đánh vào miền Nam. Và đây là Quảng Bình Quan. Hôm nay vào buổi sáng đẹp trời, chúng tôi đến đây và thăm lại cái di tích. Mặc dù bây giờ Quảng Bình nó rất là hiện đại rồi, nhưng người ta vẫn giữ được một cái cảnh quan ngay ở trung tâm thành phố với những cái nét rêu phong cũ kỹ. Đây, công trình này đã trải qua nhiều lần trùng tu nhưng vẫn giữ được nét cổ kính và uy nghiêm. Nếu nhìn gần, các bạn sẽ thấy những viên gạch cũ, vòm cổng kiên cố, tất cả đều mang theo dấu ấn của thời gian. Tôi đến đi vào trung tâm của cái cổng thành. Ở đây những cái gạch cũ kỹ, mặc dù là trùng tu lại nhưng cũng còn nét nguyên sơ của cái thời vào thời Trình Nguyễn phân tranh. Quảng Bình bây giờ rất là hiện đại, nó không còn như thuở xa xưa hoặc là thời chiến tranh. Tôi đang đi men theo cái bờ thành của Quảng Bình Quan. Và đây là Quảng Bình Quan là một trong 3 cửa ải của hệ thống lũy thầy do Đào Duy Từ, nhà chiến lược quân sự thiên tài hiến kế và chỉ huy xây đắp vào năm 1631. Vâng, cách đây gần 500 năm. Tôi đang đi lên một bên của cái Hải Bình Quan, Quảng Bình Quan. Và bây giờ tôi đang đứng ngay trên đỉnh của Quảng Bình Quan và phía trước một quảng trường. Đây. Vâng, đây là cái đỉnh chóp của cái Quảng Bình Quan. Và ở đây người ta làm mấy cái ô cửa sổ để nhìn ra bốn góc. Vị trí này là vị trí trên con đường Cái Quang của cái thời Trình Nguyễn phân tranh. Và bây giờ xung quanh nó là một khu trung tâm rất là đẹp. Đây là cổng chính của thành Đồng Hới. Người ta đang phục dựng lại. Bây giờ chúng ta đến với thành cổ Quảng Bình, nơi từng là trung tâm hành chính quân sự quan trọng dưới triều Nguyễn. Thành được xây dựng bằng gạch đá kiên cố, bao quanh bởi hào nước để phòng thủ. Đây là cái cầu bắc ngang qua cái con kênh để đi vào cổng chính của thành cổ Quảng Bình. Ngày nay tuy không còn nguyên vẹn, nhưng nơi đây vẫn là một điểm tham quan hấp dẫn cho những ai yêu thích lịch sử.
giống kinh đô Huế chẳng hạn thì lúc anh có một cái bờ hồ xung quanh, và cái hồ này là bao quanh cái thành Đồng Hới và khá đẹp. Vâng, tôi đang đi xuống ở trên bừng tầng thành đi xuống. Học sinh trong này ra hả? À, học sinh của trường Ngọc Công Bỉnh hả? Quay mấy con tí nhé. Đó. Và đây là nhà thờ Tam Tòa, một di tích đặc biệt của Đồng Hới gắn liền với những mất mát trong chiến tranh. Trước đây, Tam Tòa là một trong những nhà thờ đẹp nhất của miền Trung, nhưng đã bị bom đạn tàn phá trong chiến tranh chống Mỹ. Ngày nay thì chỉ còn lại phần tháp chuông đổ nát như một chứng tích lịch sử, nhắc nhở thế hệ sau về những năm tháng bi thương nhưng kiên cường. Và rất nhiều du khách đến đây để chụp ảnh và tìm hiểu về quá khứ của Quảng Bình. Đây, chúng tôi đang đi đến nhà thờ này. Có một cảnh quan tuyệt vời, nó nhìn ra dòng sông Nhật Lệ và bên kia là xa xa là cầu Nhật Lệ. Ở đây có một bến đò và các bạn đang ở đây không có tháp chuông mà chỉ thấy cái chính tòa của nó và hình ảnh những rêu phong. Còn cái đất tường, cái đất nền thì hôm nay cỏ mọc rất tùm. Đây, các bạn đang thấy cái khung màu xanh đây, tức là thực ra là cái sân, là cái nền của cái giáo đường Tam Tòa. Còn đây chỉ là tháp chuông ở mặt tiền. Và đây là một cái cột còn sót lại sau khi một cái thời bom đạn đánh phá. Đến đây tôi có cảm giác của một thời cách đây hơn cả 100 năm. Nếu không lầm thì chính cái nhà thờ này là nơi rửa tội của nhà thơ Hàn Mặc Tử, tức là tên ông ta là hình như là Nguyễn Trọng Trí. Vâng, chính những viên gạch còn trơ lại với thời gian như một nét u hoài của một thời xa xưa. Như vậy, trong một buổi sáng mà chúng ta đi tham quan được Quảng Bình Quan, một kiến trúc của thời Trịnh Nguyễn Phân Trăn, một tháp chuông nhà thờ di tích cũ còn sót lại của nhà thờ Tam Tòa, và thành cổ Quảng Bình. Cuối cùng còn và đây là tượng đài Mẹ Suốt anh hùng. Mẹ Suốt là người chèo đò xây ở ngay bên một cái sông Nhật Lệ chiến đấu đây trong một thời kháng chiến chống Mỹ. Video của tôi làm về Quảng Bình hôm nay tạm ngưng. Vâng, bà hy vọng có một điều bổ ích và thú vị cho các bạn, và các bạn sẽ subscribe cho tôi và ủng hộ tôi. Ảnh tượng đài xin cảm ơn các bạn nhiều. Chèo thuyền nổi trên một nền trời rất là quang đẳng. Chắc những người bộ đội đã từng đi qua đây, họ có những cái kỷ niệm ở đây và họ sẽ không quên cái hình ảnh của Mẹ Suốt chèo thuyền qua lại.